Xin chào các bạn, chiều nay mình ăn mì, mà mình ăn mì trứng với da càng cua và 2 trái ớt. Là đối với mình là cay lắm rồi đó nha các bạn ơi. Đây bây giờ mình trộn lên. Và đây là một cái trứng. Ngoài trời đang mưa các bạn ơi. Trời chỉ mưa. Trời mưa lớn lắm. Mình nghĩ là ớt này cay dữ lắm các bạn ơi. Mời các bạn nha. Đây, mời các bạn. Mâm da càng cua. Rồi, mời các bạn một miếng trứng luôn. Ngon ngon, nhâm nhâm thôi.